5.1 lại về cho các bác. Bác nào mà thích những cái dòng âm thanh vòm mà nghe nhạc xem phim hay thì các bác chọn con Bose 5.1 này cho em. Con này các bác có thể đặt các góc loa ở các góc nhà nha các bác nha. Sẽ có 5 loa cho các bác. Và cái đầu của nó đây, cái độ mượt đẹp thì rất là cao các bác nha. Con này có rất là uy lực vì con này nó có cái trầm rất là dài đấy các bác nha. Đây cái trầm này 3 gang tay của em nha các bác nha. Và cái chiều cao của nó sẽ là 2 gang tay nha các bác nha. Rất là sâu và rộng, đánh rất là uy lực và chi tiết nha các bác nha. Bác nào mà thích những cái dòng âm thanh vòm mà nghe uy lực hay, nghe nhạc xem phim thì các bác chọn bộ này cho em. Và shop em có một bộ duy nhất, các bác nhanh tay để sở hữu. Cảm ơn các bác rất là nhiều.